Hello, chào các cháu yêu quý của ông bà. Nay ông bà quay cái video này là nói về cái khách sạn phía sau lưng của ông bà là chỗ ông bà ở. Và có những điều thú vị khi mà ở trong cái khách sạn này. Thì cái khách sạn này á, là ông bà ở trong suốt 3 tuần trong thời kỳ Manila. Thì tiền phòng á, là 20 đồng một đêm, là cái đó bao gồm cả ăn sáng. Thì cái ông bà kiếm được cái khách sạn này đó là qua cái hệ thống du lịch của Chase. Thì ông bà kiếm của những khách sạn từ 3 sao trở lên mà được được những người mà đã đến khách sạn rồi đó, họ review là từ 4 sao trở lên. Đó là khách sạn nào mà lọt vô danh sách đó thì ông bà sẽ kiếm. Thì cái thằng này là một trong những cái đó, thì ông bà mới đặt ở khách sạn này. Thì ở khách sạn này là có 4 tầng, là có khách là tầng 2, tầng 3, tầng 5 và tầng trên sân thượng. Như Vinhouse hả? Là penthouse đó. Penthouse. Anh thật sự không biết dịch tiếng Việt là cái gì, thì nó nói là tầng thượng. Tại sao mà không có số 4 á, thì ông cũng không rõ lý do. Để chút nữa ông vô hỏi nhân viên khách sạn coi họ có cho biết hay không. Trong 4 tầng đó là có 28 phòng, mà hiện tại họ chỉ cho mướn được có 15 phòng thôi. Thì để chút nữa ông bà sẽ đi vô thâu cái phòng mà ông bà ở đó cho mấy đứa coi nha. Bây giờ ông sẽ đi từ ngoài, ông đi vô khách sạn cho mấy đứa coi sơ qua cái khách sạn này như thế nào nha. Ở đây là tầng chính, đây là có reception, rồi xong rồi vô trong này đó, có phòng ăn sáng đó, bà mẹ đang ngồi chờ ăn sáng đó. Ở dưới này là cái tầng hầm, là chỗ người ta để xe mà mình không có xe, nên là mình sẽ đi là lầu. Có thang máy, đi cầu thang cũng được, nhưng mà ông muốn chỉ cái thang máy cho mấy đứa coi là nó đi 2, 3, xong nó skip số 4 nó đi số 5. Bây giờ biết có câu trả lời từ cái người ở khách sạn. Họ nói cái ông chủ đầu tiên ở khách sạn này đó là người Trung Quốc, nên là họ kỵ cái số 4. Tại vì số 4 khi mà cái phát âm của nó đó, cái phát âm của cái số 4 á, đọc nghe giống cái chữ chết, nên là người Trung Quốc là hay ghi số 4. Đó này lên đến lầu 2 rồi đó. Lầu 2 thì chỗ này là có 9 phòng. Cái phòng của ông bà đây là phòng 201 thì này. Thì khách sạn này là có tất cả 28 phòng, mà hiện tại là họ cho mướn được 15 phòng thôi. Bây giờ mình sẽ đi vô để coi phòng như thế nào nha. Đây là phòng ông bà ở Manila. Phòng là 20 đồng một ngày, là bao ăn sáng. Phòng khách sạn 3 sao, nhưng mà TripAdvisor là được 4 sao. Phòng rất là đơn giản, bước vô cửa là có một cái giường như thế này thôi. Xong rồi trong đó là, trong cái tủ đó là có cái tủ lạnh nhỏ. Bên đây là có cái tủ quần áo để mình để đồ. Bước vô ngay đây là cái phòng tắm, có một chỗ tắm đứng nhỏ, cái bồn cầu và bồn rửa mặt. Đó, chỉ vậy thôi. Ông bà là sống đơn giản nên là ở chỗ cũng đơn giản. Thì cái việc mà đi đây đi đó của ông bà đó thì có rất là nhiều cái lợi. Thì đương nhiên cái lợi thứ nhất là mình được thấy nhiều cái cảnh ở những nước khác nhau, nhưng mà một cái lợi nữa là mình được gặp nhiều người khác nhau trên thế giới, có nhiều hoàn cảnh rất là thú vị. Thì một trong những hoàn cảnh thú vị là một cặp vợ chồng người Ba Lan ông bà gặp ở trong phòng ăn sáng khách sạn này nè. Thì họ đến đây chung với 4 người bạn nữa, là 6 người Ba Lan. Họ đi theo để ủng hộ đội tuyển bóng chuyền của họ. Ngẫu nhiên là cái đội tuyển bóng chuyền của họ là lại đang thi đấu cái giải vô địch thế giới ngay tại Manila này, nên họ mới đi theo. Mặc dù là bất đồng ngôn ngữ, nhưng mà sau khi nói chuyện qua cái dịch của điện thoại, mọi người vui vẻ, cười hả hê. Thì ông cũng dùng một cái điện thoại, ông cũng dùng một cái điện thoại, thì hai cái điện thoại dùng hai cái chương trình khác nhau, nhưng mà nói
nói tóm lại là làm sao cho hai bên hiểu nhau là được rồi. Họ rất là vui vẻ, họ còn mua tặng cho ông bà một cái món này là cái biểu hiệu, cái biểu tượng của cái cuộc thi đấu giải thế giới bóng chuyền đó. Dễ thương à? Thì lúc mà ông bà đang thâu cái video này, ngay tại lúc này là ngày 25 tháng 9 năm 2025 đó, thì đội tuyển Ba Lan đã thắng được vòng tứ kết, là sẽ vô được bán kết. Còn đội tuyển Mỹ là sẽ đánh tối nay nè, đánh tối nay nên là chưa biết kết quả, không biết có vô được hay không, nhưng mà sẽ đánh vòng tứ kết tối nay đó. Thì là như vậy đó. Thì ông bà có thì ông bà chỉ muốn chia sẻ cho mấy đứa nghe là những cái chuyện lý thú mà ông bà gặp. Hy vọng là vài bữa nữa cũng có thể gặp được những người ở những nước khác nhau nữa, đâu biết. Thì khi mà ông bà làm cái video về cái đời sống của người Philippines ở Manila, thì ông bà sẽ kể thêm về những chuyện của những người kia mà ông bà đã tiếp xúc trong khoảng thời gian ông bà ở đây, còn cái mức sống của họ như thế nào, hoàn cảnh sống như họ thế nào. Nhưng mà cái đó để đến video đó mình làm tiếp ha. Rồi bây giờ để ông bà kể cho nghe về cái vụ ATM nha. Nhức đầu. Thì lúc trước khi đi đó là ông có gọi cho nhà băng, tại vì cái thẻ của ông xài là cái thẻ của Chase, thì ông có gọi cho Chase nói cho họ biết là ông bà sẽ đi ra khỏi nước Mỹ một khoảng thời gian khá dài, 8 tháng, đi qua những nước như vậy. Thì họ nói không sao đâu, cái thẻ của chúng tôi là anh xài ở nước nào cũng được hết, rút ATM thoải mái. Chúng tôi cái account của anh là cái chương mục của anh là rất là đặc biệt đối với chúng tôi, nên chúng tôi sẽ không có tính tiền ATM của anh. Họ có tính tiền bao nhiêu thì chúng tôi sẽ trả lại cho anh đó. Thì nghe vậy thì ông cũng giật bụng, thì ông xách thẻ đi. Thì bà không cho bà đem theo tiền mặt không cho. Thì bà hỏi là có cần bà đem tiền mặt hay không, thì ông mới nói thôi kệ, mình xài đến đâu mình rút đến nó đi em, mà tự nhiên mang đống tiền mặt trong người đi mất công nó móc túi đó. Thì ông lo vậy, ông mới dặn bà thôi đừng mang nhiều tiền mặt. Rồi xong đến đây, đến lúc mà xuống phi trường đó, mình bà đưa 200 để đổi, rồi thì đổi 200 là được khoảng 11.000 mấy tiền phi đó. Thì cứ 1 đồng của Mỹ là 56 đồng 90 peso của Phi, là cái giá hiện tại này. Xong đến lúc xài gần hết cái mớ tiền mặt đó rồi á, thì ông mới đưa cái thẻ vô một cái nhà băng ở đây gọi là BDO, đưa vô á, làm thủ tục xong xuôi, đến lúc gần cuối, đến lúc mà nó chuẩn bị nó đưa tiền cho mình á, thì nó hiện lên một cái dòng chữ nó nói là thẻ không có giá trị, là invalid card. Thì ông mới ngạc nhiên, nó nói ủa sao kỳ cục vậy. Xong rồi mới ngày hôm sau mình đi thử ATM khác em, đi thử ATM khác, nó cũng nói y chang vậy. Xong bắt đầu đi ra nhà băng, đi kiếm nhà băng, đi kiếm nhà băng Chase. hành trình kiếm nhà băng nè, hành trình kiếm nhà băng Chase cũng gian nan lắm, đi 3 cái building khác nhau. Đến cái building thứ 3 đó mới gặp được cái trụ sở của Chase, mà cái trụ sở của Chase này nó nói là chỉ là cái chỗ nó giống như là giao dịch với lại nhận online, nhận đường dây điện thoại thôi, chứ nó không có cái giấy phép làm việc về nhà băng ở Philippines. Nó chỉ có giấy phép làm việc mấy thứ kia thôi, nên là nó không có ATM ở trong trụ sở. Thì gặp cái người đó biết tiếng Anh, thì họ mới nói là bây giờ anh gọi thử cái số ở đằng sau cái thẻ của anh đi đó. Gọi cái số đó rồi chờ một lúc, rồi họ mới nói là tại vì có lẽ là cái người mà anh nói chuyện lúc mà anh rời Mỹ đó, họ không có biết, chứ đáng lẽ là còn phải một bước nữa là họ phải activate cái thẻ của anh để cho anh có thể dùng international được, dùng quốc tế được. Tức là bình thường cái thẻ của mình
phát ra ở Mỹ á, là mình chỉ xài Mỹ thôi, mà đi ra nước ngoài muốn xài ATM nước ngoài á, thì họ phải đổi cái setup lại là thành nó ra lại cái thẻ của nước ngoài thì mình mới rút tiền ở ATM nước ngoài được. Mà cái Rút thử ha. cái cô đó mà lúc mà ông nói chuyện đó thì cô chỉ nghe, cô biết vậy thôi chứ cô không biết là làm thêm một bước nữa, nên là ông mới không rút tiền được. Nhưng mà sau khi nói chuyện với cái anh chàng đó thì anh sửa lại thì ông bà đã rút tiền được. Thì họ có tính tiền thiệt, cái ATM của Phi họ tính, họ chỉ cho lấy tối đa là 10.000 peso, là họ tính tiền mình là 250 peso là tiền phí của họ. Nhưng mà khi mà ông kiểm trong nhà băng đó thì Chase đã trả lại cho ông bà cái số tiền đó, nên là cũng tốt, nên là không sao. Thì đó, thì bây giờ thì cũng như cũ thôi, cũng giống như kế hoạch của ông đó, bây giờ mình xài tới đâu mình rút tới đó. Mấy nó cũng phiền, phải đi tìm mấy này kia. ATM cũng đầy rồi đó mẹ em, thì mình chỉ bị trục chặt tại cái con bé nó không biết làm cái Đau đầu, tốn biết bao nhiêu tiền taxi để chạy vòng để tìm cái chỗ mà rút tiền. Đó, nên mai mốt nào nếu mà mấy đứa mà có đi du lịch thì nhớ cái bước này nha. Không biết là lúc nhà băng làm việc như thế nào, nhưng mà kinh nghiệm của ông bà trong chuyến này là như vậy.